Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa lễ Tết sắp tới, nên tuần này Hana chia sẻ thêm với cô bác, anh chị và các bạn một cách tạo hình món tráng miệng từ rau câu, vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Thông thường, để nấu rau câu ăn được ngon hơn và hạn chế bị ra nước, Hana thường hay ngâm rau câu trước. Mình sẽ lấy 1,2 lít nước cho vào một cái son, thêm vào 12 gram bột rau câu giòn và 6 gram bột rau câu dẻo. Phần này mình sẽ làm đế. Để đổ phần mặt bánh, Hana sử dụng 500 ml nước và 3 gram bột rau câu dẻo. Để rau câu không bị đóng cục thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng cái phới lông để khuấy. Trong khi chờ rau câu nở thì mình sẽ đi nấu bí đỏ để tạo màu vàng và màu cam. Hana sử dụng 100g bí đỏ gọt vỏ cắt nhỏ, thêm một ít nước vào. Mình sẽ nấu cho tới khi bí mềm hoàn toàn. Sau đó tắt bếp và để khoảng 5 phút cho nguội bớt. Sau 5 phút, cho bí vào máy xay, thêm vào 3 muỗng canh nước luộc bí. Mình sẽ đem xay cho thật là mịn. Và lọc bí qua đây để loại bỏ chất xơ. Để tạo màu xanh, Hana sử dụng 20g lá dứa cắt nhỏ, 50ml nước ấm. Mình cũng đem xay nhuyễn và lọc lấy nước. Sau đó thêm vào 1 muỗng cà phê đường cát khuấy đều. Đường giúp cho lá dứa giữ màu xanh. Để tạo màu đỏ, Hana sử dụng khoảng một cái củ dền. Mình cũng cắt nhỏ, xay nhuyễn dưới nước. Sau khi chuẩn bị phần màu xong, mình sẽ đi chuẩn bị phần lăn. Hana sử dụng 2 lòng đỏ trứng gà, thêm vào 100g nước cốt dừa và 50g sữa đặc có đường. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp hòa quyện hoàn toàn và để qua một bên. Đây là phần kem phô mai Hana thường hay sử dụng. Mình sẽ lấy 120g kem phô mai. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại kem nào mình có. Và đây là kem sữa tươi Hana thường hay sử dụng. Mình dùng 100g. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng kem whipping hoặc là bất cứ loại kem nào mình có. Sau đó mình sẽ bắt lên bếp, đun ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần kem phô mai tan chảy hoàn toàn, không cần phải đun sôi. Sau khi phần kem phô mai tan chảy thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cho hết hỗn hợp lòng đỏ vào, khuấy đều và nấu cho tới khi sệt lại. Cô bác, anh chị và các bạn khi nấu phần lăn thì mình dùng cái phới lòng thì hỗn hợp của mình sẽ mịn mượt hơn. Sau đó tắt bếp và để qua một bên. Bây giờ thì mình sẽ đi nấu phần rau câu. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều. Đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu gần sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra, khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 120g đường cát, 1 muỗng canh nước vani, nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt. Sau khi đường tan, mình cho thêm vào 200g nước cốt dừa khuấy đều. Phần này mình sẽ đun sôi nhẹ trở lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn để sôi bùng quá thì phần nước cốt dừa sẽ bị lợn cợn không đẹp. Mỗi màu rau câu Hana sử dụng khoảng 100g nước rau câu.
Để tạo màu vàng thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ sử dụng bí đỏ. Mình cho từng chút một, pha cho tới khi có màu vàng vừa ý. Để tạo màu cam, trước tiên mình sẽ tạo màu vàng trước, sau đó cho từng chút một nước củ dền vào khuấy đều. Màu đỏ thì Hana sử dụng nước củ dền. Nước củ dền này Hana thấy khi làm xong thành phẩm bị ra màu. Cô bác anh chị và các bạn có cách nào không bị ra màu chỉ cho Hana biết nha. Hana cảm ơn. Màu xanh thì Hana sử dụng nước lá dứa. Sau khi tạo màu xong thì mình sẽ cho vào một cái khuôn lớn. Phần này cô bác anh chị và các bạn nhớ đổ chồng lên nhau. Mình làm như vậy một chút, mình cắt hoa thì nửa cánh màu này nửa cánh màu kia, nhìn rất là đẹp. Phần tạo hoa cô bác anh chị và các bạn nhớ đổ rau câu dày khoảng 0,2 cm là được. Vì Hana không để ý nên hơi bị dày, một chút phải cắt ra, vừa mất thời gian vừa không được đẹp. Sau khi tạo màu xong thì mình sẽ để cho rau câu thật nguội và đông lại hoàn toàn. Có thể cho vào tủ lạnh khoảng 10 phút để một chút mình cắt cánh hoa. Rau câu trắng còn lại mình sẽ cho lên bếp đun nóng. Sau đó cho hết phần kem lăn vào, khuấy đều và mình đun sôi nhẹ. Phần này cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đừng để sôi bùng mà bị lợn cợn không được đẹp. Sau khi rau câu sôi trở lại thì mình sẽ cho hết ra ngoài cái khuôn. Phần này cô bác anh chị và các bạn nhớ lọc qua đây để cho phần bánh mình được mịn đẹp. Nếu không thích mình có thể đổ trực tiếp và để cho nguội hoặc cho tới khi lớp mặt đông đặc lại. Để tạo những cánh hoa, cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có. Khuôn này Hana thấy ở Việt Nam cũng có bán. Cô bác anh chị và các bạn có thể nhìn thấy những cánh hoa hai màu trông rất là đẹp. Phần rau câu trong khuôn bây giờ đã đông lại. Mình sẽ dùng một cái nĩa xăm đều lên mặt để tránh bị tách lớp. Cuối cùng mình sẽ nấu phần rau câu trong để đổ lên mặt bánh. Trước khi nấu, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ thêm vào 30g đường cát, khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan. Cô bác anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt. Để rau câu được trong và đẹp hơn thì cô bác anh chị và các bạn có thể lọc qua một miếng vải. Sau đó mình sẽ cho từ từ phần rau câu nóng này vào khuôn. Mình sẽ cho dày khoảng 0,5 cm và sẽ xếp lần lượt từng lớp hoa vào. Sau khi xong lớp thứ nhất thì mình sẽ cho một ít rau câu trong lên mặt và tiếp tục xếp thêm lớp thứ hai.
Sau khi lớp thứ 2 xong, mình cũng cho một lớp rau câu mỏng lên mặt để thật nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng. Và đây là thành phẩm rau câu của Hana sau khi làm xong. Cô bác, anh chị và các bạn thử lấy bí đỏ tạo màu giống như của Hana, ăn rất là béo và rất là thơm. Bí đỏ và lá dứa thì Hana thấy không bị ra màu, nhưng mà củ giòn thì bị loang. Thành phẩm rau câu Hana ăn cảm thấy có độ dai giòn và độ ngọt vừa phải. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ngọt hơn thì mình nhớ thêm đường. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống.